Đoàn hành khách kéo hành lý nối đuôi nhau, không ai nghĩ rằng chỉ vài phút sau, nơi này sẽ trở thành tâm điểm của mạng xã hội, tất cả chỉ vì sự xuất hiện hoàn toàn bất ngờ của một người, Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên đình đám, nổi tiếng kín đáo và luôn giữ phong thái bình lặng, đã bất ngờ xuất hiện ở sảnh quốc tế, khiến cả sân bay như đứng hình trong vài giây. Gương mặt nhỏ nhắn, đôi mắt sáng và phong thái giản dị mà thanh lịch của cô lập tức thu hút sự chú ý của những người xung quanh. Ban đầu chỉ có vài người nhận ra, nhưng trong vòng chưa tới 1 phút, tin đồn hình như là Triệu Lệ Dĩnh đã lan khắp khu vực như một cơn sóng nhỏ đang dần dâng cao. Triệu Lệ Dĩnh hôm đó mặc một chiếc áo thun trắng đơn giản, khoác một chiếc jacket mỏng màu xám, chiếc mũ lưỡi chai đen che bớt đi nửa gương mặt nhưng vẫn không thể che giấu khí chất đặc trưng khiến ai cũng phải nhìn thêm lần nữa. Cô đeo tai nghe, kéo vali bước đi nhẹ nhàng, toát lên vẻ bình yên ít thấy giữa thế giới ồn ào của giới giải trí. Nhưng bình yên ấy kéo dài không lâu, một fan trẻ tuổi tình cờ nhìn thấy và hét lên nho nhỏ, là chị Lệ Dĩnh phải không? Câu nói ấy giống như tia lửa châm vào đám cỏ khô. Chỉ trong tích tắc, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía cô, và dòng người như chậm lại. Chưa đầy 5 phút sau, một nhóm fan tụ tập xung quanh, nhưng rất trật tự, vừa bất ngờ vừa xúc động, nhiều người không dám tiến lại gần, chỉ đứng từ xa giơ điện thoại lên chụp vài tấm hình mờ. Triệu Lệ Dĩnh nhận ra có người chú ý, nhưng thay vì tỏ ra lúng túng, cô chỉ khẽ mỉm cười và gật đầu chào.